Những ngày đầu năm không mấy yên ả cho cả Nga và Ukraine. Thủ đô Kiev cắt điện sau cuộc tấn công bằng UAV của Nga trong ngày thứ hai của năm mới. Hơn 500 phi đoàn thuộc lực lượng tên lửa chiến lược Nga túc trực trong đêm giao thừa. Cựu chỉ huy NATO nói ông Putin đưa nước Nga vào khu rừng tăm tối không lối thoát. TASS đưa tin, Ukraine tấn công tỉnh phía tây của Nga bằng UAV, tiếp tục pháo kích Donetsk. Quân đội Nga, Ukraine tranh quyền kiểm soát đường cao tốc trọng yếu ở Luhansk. Nga thông báo kế hoạch tiến hành 9 cuộc tập trận quốc tế trong năm 2023. Một số tin tức đáng chú ý khác, Triều Tiên bất ngờ thay quan chức cấp cao thứ nhì quân đội. Hàn Quốc công bố hình ảnh vụ phóng tên lửa đẩy sử dụng nhiên liệu rắn. Hai trực thăng va chạm trên bờ biển Úc, nhiều người thương vong. Ở cuối bản tin, nhiều sự kiện văn hóa thú vị ở Bắc Kinh, Trung Quốc trong kỳ nghỉ năm mới. Độc đáo hoạt động lặn sông mừng năm mới tại Ý. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin tiếp tục là những cập nhật mới nhất liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, trong đêm ngày thứ hai của năm mới, máy bay không người lái của Nga tiếp tục dội vào cơ sở hạ tầng của thủ đô Ukraine, gây ra tình trạng mất điện ở một số khu vực của thành phố. Sky News đưa tin, thống đốc vùng Kiev Oleksiy Kuleba cho biết, Nga đã tung ra nhiều đợt tấn công bằng máy bay không người lái vào các cơ sở hạ tầng quan trọng. Hệ thống phòng không của Ukraine đã được kích hoạt. Thị trưởng Kiev Vitaly Klitschko cập nhật thêm, sự cố mất điện khẩn cấp đã xảy ra trong thành phố. Diễn biến trên xảy ra một ngày sau khi các lực lượng Ukraine tuyên bố bắn hạ 45 máy bay không người lái jet do Iran sản xuất mà Nga bắn vào đêm đầu tiên của năm mới. Tổng thống Volodymyr Zelensky nói, máy bay không người lái, tên lửa và mọi thứ khác đều sẽ không giúp được gì cho người Nga, bởi vì quân dân Ukraine đoàn kết với nhau. Thưa quý vị, với những đợt tấn công tên lửa lớn của Nga, cư dân thủ đô Kiev đã đón những ngày đầu năm mới 2023 theo cách khác biệt nhất. Giữa muôn trùng khó khăn, họ vẫn không đánh mất niềm tin yêu và hy vọng của mình, theo Sky News ghi nhận. Thay vì bắn pháo hoa, ông Oleksandr Dogin cho biết, ông cùng bạn bè và gia đình ở Kiev đã chứng kiến những tia lửa sáng rực bầu trời sau khi lực lượng phòng không Ukraine đánh chặn tên lửa Nga. Ông Dogin nói, chúng tôi đã quá quen với âm thanh của tên lửa, thậm chí còn ước chừng được thời điểm chúng bay đến. Chúng tôi nhận biết được cả tiếng động của máy bay không người lái, nó giống như tiếng gầm của xe máy. Giữa những khó khăn, chúng tôi đang cố gắng nhiều nhất có thể để níu giữ những điều tốt đẹp nhất. Trong khi đó, Evgenia Shulchenko cho biết, cô mới chuyển đến Kiev sau thời gian sống ở Bakhmut và Kharkiv. Đây vốn là hai khu vực xảy ra những giao tranh ác liệt nhất trong cuộc chiến. Cô chia sẻ, tất nhiên thật khó để ăn mừng trọn vẹn ngày năm mới vì chúng tôi hiểu rằng đất nước chưa bình yên và nhiều người lính đang xông pha ở trận mạc không thể được ở bên gia đình của mình. Cô cũng cho biết, bài phát biểu vào dịp cuối năm của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky thực sự mạnh mẽ, nó đã vực dậy tinh thần của cô và khiến bản thân cô tự hào vì là người Ukraine. Trước những đòn đánh mới của Nga và Ukraine ngày dịp đầu năm, ông James Stavridis, cựu tư lệnh tối cao của lực lượng vũ trang NATO tại châu Âu hôm 1 tháng 1 đã ví von. Tổng thống Vladimir Putin đang dẫn dắt nước Nga vào một khu rừng tối tăm không lối thoát. Ẩn ý của vị cựu quan chức là gì? Mời quý vị tiếp tục theo dõi. Theo Newsweek, hồi cuối tuần qua, ông Stavridis đã đăng tải một video từ chương trình đặc biệt mừng năm mới được phát sóng trên truyền hình nhà nước Nga. Đoạn clip cho thấy cảnh các vũ công trình diễn trong trang phục sặc sỡ, ở dưới hàng ghế khán giả có cả quân nhân Nga đang vỗ tay theo nhịp. Ông Stavridis sau đó đã so sánh video trên với các hoạt động mừng năm mới khác đang diễn ra trên khắp thế giới. Cụ thể, vị cựu chỉ huy nói, bức tranh trong những ngày đầu năm mới ở Nga tương phản một cách đáng buồn, trái với hàng nghìn người trên khắp thế giới đang vui vẻ ăn mừng trong niềm vui thực sự như màn pháo hoa ở cảng Sydney hay quả cầu pha lê rơi xuống ở quảng trường thời đại. Ông Putin đang dẫn nước Nga vào một khu rừng tăm tối mà nước này không bao giờ thoát ra được. Hồi cuối tuần, vị cựu chỉ huy cũng chia sẻ lại bài đăng của Julia Davis, một phóng viên của The Daily Beast và là người thành lập dự án giám sát truyền thông Nga. Trong đó, bà Davis đã tweet rằng,
Chương trình đặc biệt mừng năm mới trên truyền hình nhà nước Nga thật rùng rợn. Các nhà tuyên truyền hàng đầu ủng hộ Điện Kremlin ngồi cạnh các vị khách quân sự. Sự hiện diện của họ nhắc nhở khán giả rằng, vào thời điểm đó, Nga đang tấn công các thành phố của Ukraine. Nước Nga cũng đón năm mới trong tư thế đặc biệt. TASS đưa tin hôm 2 tháng 1, Bộ Quốc phòng Nga cho biết hơn 500 phi đoàn thuộc lực lượng tên lửa chiến lược của nước này đã túc trực trong đêm giao thừa. Tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga cho biết, các binh chủng tên lửa chiến lược vẫn làm nhiệm vụ trong tư thế sẵn sàng chiến đấu để kịp thời tác chiến ngay cả trong những ngày lễ. Hơn 500 phi đoàn của lực lượng tên lửa chiến lược đã túc trực trong đêm giao thừa. Phía Moscow cho biết thêm, chỉ huy các đội hình và đơn vị đã gửi lời chúc tới những binh lính làm nhiệm vụ qua video vài giờ trước thềm năm mới. Các binh sĩ từ sư đoàn phía đông của lực lượng tên lửa chiến lược Nga đóng tại Irkutsk là những người đầu tiên nhận nhiệm vụ. Bộ Quốc phòng Nga cũng công bố, bình thường có khoảng 6.000 quân nhân của lực lượng tên lửa chiến lược làm nhiệm vụ trên mỗi ngày. Con số này đủ để đáp ứng mục tiêu liên tục theo dõi tình trạng của tên lửa hạt nhân mà không cần triển khai phần lớn lực lượng. Đây cũng là một phần trong nỗ lực đảm bảo vũ khí luôn ổn định và có thể sẵn sàng khai hỏa bất kỳ lúc nào, từ đó đảm bảo an toàn hạt nhân của đất nước. Trong khi đó, lãnh thổ Nga tiếp tục bị tấn công. Theo TASS đưa tin hôm 2 tháng 1, thống đốc vùng Bryansk thuộc biên giới phía Tây của Nga, ông Alexander Bogomaz cáo buộc một máy bay không người lái của Ukraine đã tấn công một cơ sở năng lượng của quận Klimovsky. Vị quan chức viết trên Telegram nội dung, một máy bay không người lái của Ukraine đã tấn công quận Klimovsky vào sáng ngày 2 tháng 1. May mắn là không ai bị thương. Hệ thống điện đã bị hư hại sau cuộc tấn công, khiến một khu dân cư bị mất điện. Ở Ukraine, phe ly khai thân Nga tại Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng cho biết, quân đội Kiev đã pháo kích 2 lần vào đêm 1 tháng 1. Trong đó, phía Ukraine được cho là đã bắn 5 quả đạn 155mm tiêu chuẩn NATO vào quận Kirovsky của Donetsk và 6 quả đạn 155mm khác vào Golovka. Thị trưởng Golovka Ivan Prigozhin trước đó nói rằng hỏa hoạn đã xảy ra tại một khu dân cư sau vụ tấn công. Ông nói thêm, cuộc pháo kích đã khiến 1.455 hộ gia đình ở khu dân cư gần đó mất điện. Trong khi đó, phía Cộng hòa Nhân dân Luhansk LPR tự xưng báo cáo, quân đội Ukraine đã bắn tên lửa HIMARS vào Chimyrovka, Rubezhnoye và Startovo. Đáng chú ý, Sky News dẫn thông tin từ tình báo Anh chỉ ra, trong 5 ngày qua, lực lượng Nga và Ukraine có thể đã giao tranh ác liệt để giành quyền kiểm soát một đường cao tốc quan trọng ở khu vực Luhansk. Trong cuộc họp báo hàng ngày, Bộ Quốc phòng Anh cho biết quân đội Nga và Ukraine có thể đang giao tranh trên đường cao tốc P66 chạy về phía bắc thị trấn Crimea do Nga kiểm soát. Phía London lưu ý rằng P66 là tuyến đường chính cung cấp hậu cần từ khu vực Belgorod của Nga cho lực lượng xứ Bạch Dương chiến đấu ở mặt trận Donbass. Bộ Quốc phòng Anh cho biết thêm, hoạt động qua tuyến đường P66 đã bị gián đoạn kể từ tháng 10 do pháo binh Ukraine liên tục tấn công. Nếu Kiev có thể duy trì công kích tuyến vận tải này, rất có thể họ sẽ làm suy yếu thêm khả năng phòng thủ của Nga ở thành phố Crimea thuộc Luhansk. Theo TASS, không quân Nga vừa nêu quyết tâm cải thiện hệ thống kiểm soát của các vũ khí tấn công tầm xa nhằm nâng cao năng lực oanh kích chiến lược của Moscow trong năm 2023. Việc này cũng nhằm giúp Nga hoàn thành các mục tiêu trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Trung tướng Sergei Kobylas, chỉ huy đơn vị tấn công chiến lược thuộc lực lượng hàng không vũ trụ Nga cho biết, lực lượng tấn công tầm xa của Nga tham gia vào nhiệm vụ quân sự đặc biệt trong năm nay 2023 sẽ nỗ lực nâng cao kỹ năng sử dụng các hệ thống điều khiển tự động và hỗ trợ thông tin cho vũ khí chính xác. Hãng TASS cho biết, Bộ Quốc phòng Nga cũng đã xác định nhiệm vụ trọng tâm của các đơn vị tấn công tầm xa vào năm 2023. Đó là nâng cao năng lực sẵn sàng chiến đấu cao, huấn luyện chiến đấu, đảm bảo khả năng vận hành của máy bay và vũ khí chiến lược, bao gồm các vũ khí mới. Vào tuần trước, đài RT đưa tin, Nga đang tăng cường sức mạnh của lực lượng tập kích tầm xa thông qua triển khai một máy bay ném bom chiến lược Tu-22M3 đã được tân trang. Ngoài ra, hai máy bay ném bom tối tân Tu-160M cũng sắp được thử nghiệm. RT cho biết, Tu-22M3 là phiên bản hiện đại của mẫu máy bay chiến lược mang tính biểu tượng thời Liên Xô, lần đầu được sử dụng vào thập niên 1970. Loại máy bay này liên tục được hiện đại hóa. Còn nói về máy bay ném bom tầm xa Tu-160, oanh tạc cơ này đã được quân đội Nga triển khai từ cuối thập niên 1980 đến nay.
Nó ra mắt không lâu trước khi Liên Xô sụp đổ. Máy bay này được thiết kế với mục đích chính là mang tên lửa hành trình có đầu đạn hạt nhân. Tuy nhiên, nó cũng có thể mang vũ khí thông thường. Tập đoàn sản xuất máy bay thống nhất UAC của Nga vào cuối tháng 12 thông báo Tu-160 là thành tố quan trọng nhất trong bộ ba hạt nhân của Nga. Vì vậy, nhiệm vụ hiện đại hóa các máy bay đang sử dụng và nối lại sản xuất những chiếc máy bay chiến lược mới là ưu tiên hàng đầu của chúng tôi. Thưa quý vị, Bộ Quốc phòng Nga hôm 1 tháng 1 thông báo nước này sẽ tổ chức 9 cuộc tập trận quân sự quốc tế trong năm 2023. Sputnik News trích thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết, các đơn vị bộ binh Nga sẽ tổ chức tập trận chung với quân đội các nước khác trong năm 2023. Đây là một phần của hợp tác quân sự quốc tế. Bên ngoài Liên bang Nga, một cuộc tập trận chung của Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO cũng sẽ được tổ chức trên lãnh thổ Armenia. Theo Sputnik News, ngoài nội dung diễn tập của CSTO, 8 cuộc tập trận còn lại bao gồm tập trận Nga-Ấn Indra 2023, tập trận Sứ mệnh Hòa bình 2023 của các nước thành viên Tổ chức Hợp tác Thượng Hải nhằm chống phần tử cực đoan, tập trận quân sự chung Nga-Lào, tập trận hữu nghị 2023 giữa Nga-Pakistan, tập trận Nga-Algeria, tập trận Frontier 2023 giữa các đơn vị phản ứng nhanh của các nước Trung Á, tập trận Serga 2023 giữa Nga-Mông Cổ và tập trận Nga-Việt Nam. Bộ Quốc phòng Nga cho biết, mục tiêu của các cuộc tập trận bao gồm lập kế hoạch quân sự chung, duy trì tương tác giữa đại diện các cơ quan đầu não và các đơn vị quân đội giữa các nước tham gia, cũng như phối hợp hành động nhằm vô hiệu hóa các đội vũ trang bất hợp pháp. Bộ này cho biết, mục đích của tất cả cuộc diễn tập nhằm giữ gìn hòa bình và chống phần tử cực đoan. Chuyển sang diễn biến liên quan đến quan hệ Trung-Mỹ, theo Reuters đưa tin hôm 2 tháng 1, quan chức ngoại giao cấp cao tại Đại sứ quán Trung Quốc ở Hoa Kỳ Jin Quan đã nhận định cả Bắc Kinh và Washington đều sẽ đạt được lợi ích nếu hợp tác và thất bại nếu duy trì thế đối đầu. Trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền thông Tập đoàn Truyền thông Trung Quốc CMG, nhà ngoại giao Jin nói rằng mối quan hệ Trung-Mỹ rất quan trọng và phức tạp. Hai bên có nhiều mâu thuẫn và khác biệt về cấu trúc và lịch sử, cũng như các lợi ích sâu rộng ở khu vực và toàn cầu. Tuy nhiên, có một điều rõ ràng rằng Mỹ, Trung đều sẽ có lợi khi hợp tác và bất lợi khi duy trì thế đối đầu. Ông lưu ý rằng Bắc Kinh luôn giữ thái độ tích cực và thiện chí khi giải quyết những vấn đề trong quan hệ với Washington. Nhà ngoại giao nhấn mạnh, chúng ta nên giữ thái độ cởi mở, tự tin và đề cao hòa bình. Không có tranh chấp lãnh thổ giữa Mỹ, Trung do hai nước ngăn cách bởi Thái Bình Dương rộng lớn. Nếu kinh tế Mỹ phát triển bùng nổ, đó cũng là cơ hội cho Trung Quốc. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng, nếu lợi ích của Bắc Kinh bị tổn hại hoặc công việc nội bộ bị can thiệp, chúng tôi sẽ không thể lịch sự và sẽ làm những gì cần thiết. Ông chỉ ra rằng, cả Mỹ, Trung đều nên tìm cách mở rộng cơ hội hợp tác và thắt chặt quan hệ nhằm tăng cường niềm tin lẫn nhau, phù hợp với kỳ vọng của cộng đồng quốc tế. Khi bắt đầu thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ, Mỹ có công nghệ và vốn, trong khi Trung Quốc có lực lượng lao động và thị trường. Hai bên gần như là đối tác tự nhiên. Trong những năm gần đây, đã có một số thay đổi. Ví dụ, chi phí lao động ở Trung Quốc đã tăng lên, nhưng cấu trúc cơ bản về lợi thế bổ sung qua lại giữa hai bên không thay đổi, và tiềm năng hợp tác cùng có lợi vẫn còn rất lớn, ông Jin nhận định. Vị quan chức cũng nhấn mạnh, Trung Quốc đang tích cực thúc đẩy sự phát triển của các lĩnh vực nghiên cứu chống ung thư, thúc đẩy y tế cộng đồng, xây dựng công viên quốc gia, cải thiện các lĩnh vực sinh kế của người dân. Hoa Kỳ có kinh nghiệm phong phú trong các lĩnh vực này và cả hai bên có thể tìm thấy những cơ hội hợp tác mới. Ông Jin nói thêm, hợp tác song phương cần một môi trường phù hợp. Trung Quốc và Hoa Kỳ có thể tích cực thảo luận và hợp tác. Tuy nhiên, hai nước không thể bằng mặt mà không bằng lòng. Trong hy vọng Mỹ sẽ hợp tác chân thành, Bắc Kinh vẫn giữ lập trường không dung túng cho hành vi làm tổn hại đến lợi ích cốt lõi của đất nước. Vị quan chức khẳng định, cả Mỹ và Trung Quốc nên cố gắng tránh một cuộc chiến tranh lạnh mới. Nếu Trung Mỹ bắt đầu một cuộc chiến tranh lạnh mới hoặc diễn biến khác tương tự, hai quốc gia nói riêng và thế giới nói chung sẽ bị thiệt hại nặng nề. Không bên nào có lợi từ diễn biến đó, ông Jin lưu ý. Liên quan đến vùng lãnh thổ Đài Loan hôm 2 tháng 1, tờ Liberty Times dẫn tin tức từ truyền thông Litva cho biết, Chủ tịch Quốc hội nước này, bà Victoria Smolyk-Nielsen, đang cân nhắc công du đảo Đài Loan trong năm nay. Bất chấp sự phản đối và cảnh báo của Trung Quốc, bà Smolyk-Nielsen
vẫn nêu quyết tâm đến thăm hòn đảo Đài Loan nhằm thúc đẩy sự hợp tác giữa hai bên. Bà cho biết đang xem xét và cân nhắc những động thái của Trung Quốc liên quan đến vấn đề này nhằm tìm ra hướng đi hợp lý. Trước thời điểm diễn ra chuyến thăm Đài Loan của Chủ tịch Quốc hội, Litva cũng dự kiến cử một đoàn quan chức cấp cao của mình đến thăm hòn đảo, bao gồm Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng và An ninh Quốc gia Seymat Laurinos Kashiunas, các nghị sĩ Edita Rudelin, Eugenius Sabutis và Dovile Sakhalin. Đoàn dự kiến sẽ có cuộc gặp với các quan chức Đài Loan và đại diện các tổ chức phi chính phủ. Trung Quốc đã tuyên bố chủ quyền với đảo Đài Loan và phản đối mọi hành động của các nước nhằm tăng cường quan hệ với vùng lãnh thổ này. Bắc Kinh cho rằng đó là động thái vi phạm nguyên tắc một Trung Quốc và gửi tín hiệu sai lầm đến những lực lượng ly khai trên hòn đảo. Liên quan đến tình hình bán đảo Triều Tiên, thưa quý vị, Reuters dẫn báo cáo của truyền thông nhà nước Triều Tiên cho biết, lãnh đạo Kim Jong-un vừa bất ngờ thay thế quan chức quân sự hàng đầu Park Jong-chol, người từng giữ chức Bí thư Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Cầm quyền, kiêm Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương. Ở vị trí Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương, ông Park là lãnh đạo quân sự cấp cao thứ nhì của Triều Tiên, chỉ sau Chủ tịch Quân ủy Trung ương Kim Jong-un. Đài nhà nước KRT cho hay, trong cuộc họp ngày 1 tháng 1, ông Ri Jong-gu, cựu Bộ trưởng Quốc phòng, đã được bầu làm Bí thư Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên thay cho ông Park. Bản tin của đài KRT phát sóng vào ngày 1 tháng 1 cho thấy, lúc đầu cuộc họp, ông Park ngồi ở hàng ghế đầu, trong khi các thành viên khác giơ tay biểu quyết về các vấn đề nhân sự. Chỗ ngồi của ông Park sau đó bị bỏ trống. Việc thay thế ông Park diễn ra mặc cho nhà lãnh đạo Kim Jong-un phát biểu khen ngợi những tiến bộ của quân đội về phát triển vũ khí. Đây là kết quả tích cực vì ông Kim đã chỉ ra sai sót và điểm yếu cần cải thiện ở những lĩnh vực quan trọng khác của đất nước. Theo Reuters, hiện chưa rõ vì sao ông Park bị thay thế. Quân đội Hàn Quốc ngày 2 tháng 1 đã công bố hình ảnh phóng thử thành công một tên lửa đẩy sử dụng nhiên liệu rắn, Reuters cho hay. Trong video do Bộ Quốc phòng Hàn Quốc công bố, tên lửa lao vút lên từ một bệ phóng. Trước đó, ngày 30 tháng 12, truyền thông và dư luận Hàn Quốc xôn xao khi một vật thể chưa xác định làm bừng sáng bầu trời. Đó là do quân đội phóng tên lửa đẩy nhưng không báo trước. Cuối ngày 30 tháng 12, Bộ Quốc phòng mới tiết lộ vụ phóng, đồng thời nói thêm về kế hoạch phóng tên lửa đẩy mang theo một vệ tinh thật trong tương lai. Đối với tên lửa vừa thử nghiệm ngày 30 tháng 12, Hàn Quốc không cung cấp thông tin chi tiết. Trong đó, tháng 6 năm 2022, Hàn Quốc đã lần thứ 2 phóng thành công tên lửa đẩy Nuri sử dụng nhiên liệu lỏng, đưa ra một số vệ tinh đi vào quỹ đạo. Sự kiện này là bước tiến quan trọng trong chương trình khai phá và chinh phục không gian của xứ sở Kim Chi. Theo Nikkei Asia, trong năm tài chính 2023, chính phủ Nhật Bản sẽ tăng hỗ trợ tài chính cho các gia đình đang nuôi con nhỏ chuyển ra khỏi khu vực đô thị Tokyo. Trong đó, nhà nước sẽ chu cấp tới 1 triệu yên, tương đương 7.500 đô la Mỹ cho mỗi trẻ, tăng từ mức 300.000 yên hiện tại. Ra mắt vào năm 2019, chương trình hỗ trợ tài chính nói trên được ban hành nhằm khuyến khích những người đang nuôi con nhỏ chuyển đến các khu vực có tỷ lệ sinh giảm và dân số già. Các hộ đủ điều kiện phải là gia đình đã cư trú tại 23 quận trung tâm của thủ đô Tokyo trong hơn 5 năm. Các gia đình từ quận khác ở Tokyo chuyển đến các vùng trung tâm của thủ đô hay các quận Saitama, Chiba và Kanagawa trong cùng thời gian cũng đủ điều kiện được hỗ trợ. Những hộ gia đình từ Tokyo chấp thuận chuyển đến nơi ở mới sẽ nhận được 1 triệu yên nếu đáp ứng một trong 3 điều kiện: làm việc tại một công ty vừa hoặc nhỏ trong khu vực họ chuyển đến, tiếp tục công việc làm từ xa trước khi di rời, hoặc bắt đầu kinh doanh tại khu vực cư trú mới. Chương trình chu cấp sẽ bao gồm tăng hỗ trợ tài chính theo số lượng trẻ em mà mỗi gia đình chăm sóc, so với khoản trợ cấp bổ sung là 300.000 yên cho mỗi trẻ hiện nay. Theo quy định mới bắt đầu từ tháng 4 tới, một cặp vợ chồng có 2 con sẽ nhận được tối đa 3 triệu yên. Người nộp đơn được yêu cầu đến chính quyền địa phương mới trong vòng 3 tháng đến 1 năm sau khi chuyển đi và cam kết ở đó ít nhất 5 năm. Các gia đình sẽ phải trả lại tiền nếu chuyển đi trước thời hạn. Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro đã nói rằng Venezuela đã chuẩn bị đầy đủ để thực hiện các bước hướng tới quá trình bình thường hóa và điều chỉnh các mối quan hệ ngoại giao và chính trị với chính phủ Hoa Kỳ, vị Tổng thống cho biết. Mối quan hệ giữa hai quốc gia đã trở nên cực kỳ căng thẳng kể từ khi Venezuela cắt đứt quan hệ ngoại giao với Washington vào năm 2019. Sau khi Mỹ công nhận lãnh đạo phe đối lập Venezuela Juan Guaido là Tổng thống lâm thời của nước này thay vì Tổng thống tái đắc cử Nicolás Maduro.
Chưa dừng lại ở đó, Hoa Kỳ cũng đã áp đặt các biện pháp trừng phạt khắc nghiệt làm tê liệt hoàn toàn quốc gia Nam Mỹ này. Tuy vậy, đến giữa tháng 3 năm 2022, quan hệ giữa hai nước đã có những tín hiệu lạc quan ban đầu khi Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden cử một phái đoàn đến Caracas để đàm phán với chính phủ Maduro về vấn đề cung cấp dầu mỏ, trong bối cảnh khủng hoảng năng lượng do cuộc xung đột ở Ukraine. Bên cạnh đó, ở chính trường Venezuela, phe đối lập cũng đã có dấu hiệu sẵn sàng lật đổ ông Guaido và phía Hoa Kỳ được cho là sẽ không can thiệp vào việc này. Một số diễn biến khác, thưa quý vị, ông Lula da Silva đã nhậm chức Tổng thống Brazil trong buổi lễ ngày 1 tháng 1 vừa qua. Trong khoảnh khắc khi nhận khăn quàng vai, nhà lãnh đạo không cầm được nước mắt. Tân Tổng thống Lula kêu gọi người dân ủng hộ ông trước nhiệm kỳ thứ 3 đầy chông gai ở phía trước. Ông bật khóc khi nhận khăn quàng vai và nói rằng, sáng nay, các nhân công mất việc làm đã đứng ở ngay ngã tư đường phố, cầm những tấm biển, hãy giúp chúng tôi. Điều đó khiến chúng ta thật sự cảm thấy buồn, thất vọng và xấu hổ. Trong bài phát biểu nhậm chức, ông Lula chỉ trích những di sản của người tiền nhiệm Jair Bolsonaro và cam kết sẽ dốc hết sức để cứu lấy đất nước mà ông mô tả là bị hủy hoại. Trong đợt bầu cử tháng 10, ông Lula đã đánh bại ông Bolsonaro với cách biệt xít sao để quay trở lại văn phòng Tổng thống lần thứ 3. Trong các nhiệm kỳ trước, với tư cách là Chủ tịch Đảng Công nhân từ năm 2003 đến năm 2010, ông Lula đã giúp hàng triệu người Brazil thoát khỏi nghèo đói. Nhưng giờ đây, ông phải đối mặt với thử thách cam go chưa từng thấy để vực dậy nền kinh tế trì trệ của Brazil, cũng như phải đoàn kết một quốc gia đã trở nên phân cực sâu sắc, Reuters nhận định. Vừa qua, nhà chức trách đã triển khai 10.000 cảnh sát và quân đội để củng cố an ninh tại thủ đô Brasilia, bảo vệ lễ nhậm chức của Tổng thống hôm 1 tháng 1, trong bối cảnh nền chính trị Brazil bị chia rẽ chưa từng thấy. Giới chức Úc ngày 2 tháng 1 thông báo có 4 người thiệt mạng và 3 người khác nguy kịch sau khi hai trực thăng va chạm tại một điểm du lịch nổi tiếng ở thành phố Gold Coast, bang Queensland. Quyền thanh tra cảnh sát Queensland, ông Gary Worrell cho biết vụ va chạm trên không xảy ra gần bãi biển thuộc khu nghỉ dưỡng SeaWorld. Lúc đó, một trực thăng đang trong quá trình hạ cánh đã va chạm với chiếc còn lại đang cất cánh. Dịch vụ xe cứu thương Queensland cho biết 13 người được hỗ trợ khẩn cấp ở hiện trường. Đội cứu hộ đã đánh giá tình trạng của họ và chuyển người bị thương tới bệnh viện. Cục An toàn Giao thông Úc cho biết đang điều tra về tai nạn. Hôm 1 tháng 1, hàng nghìn người dân thủ đô Bắc Kinh đã đổ xô tham gia các hoạt động ngoài trời bất chấp giá lạnh và tình hình Covid-19 vẫn đang hoành hành ở Trung Quốc, theo Reuters cho biết. Yang, một cư dân Bắc Kinh và là một trong số nhiều người đang tận hưởng ngày đầu tiên trên mặt hồ đóng băng tại công viên hồ Shichai-hai, cho biết dịch bệnh trong 3 năm qua đã khiến chúng tôi không có cơ hội đi chơi, hoạt động đi lại bị hạn chế và nhiều khó khăn khác. Nhưng giờ đây, sau khi kết thúc đợt phong tỏa, chúng tôi không phải quét mã khai báo y tế nữa hay lịch trình di chuyển nữa. Mọi thứ đều thoải mái, tự do. Trong khi đó, ở thành phố Vũ Hán, nơi virus corona được cho là xuất hiện lần đầu tiên vào năm 2019, các ca nhiễm COVID-19 đang lây lan nhanh chóng và người dân vẫn xếp hàng dài chờ điều trị tại bệnh viện, theo số liệu từ Trung tâm Phòng chống dịch bệnh CDC Trung Quốc. Trong ngày 31 tháng 12, nước này đã ghi nhận 5.138 ca nhiễm mới và 1 ca tử vong do COVID-19. Ở cuối bản tin, mời quý vị cùng cảm nhận không khí đón năm mới tại một số quốc gia. Đài CCTV đưa tin, kỳ nghỉ Tết dương lịch ở thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc đã diễn ra nhộn nhịp và sôi động với nhiều sự kiện văn hóa và lễ kỷ niệm thú vị. Tham quan bảo tàng Cố Cung, tức Tử Cấm Thành, là hoạt động được người dân Bắc Kinh ưu tiên hàng đầu khi vui chơi trong dịp năm mới 2023, theo CCTV. Bảo tàng Cố Cung cho biết đã đón khoảng 52.000 khách tham quan trong 2 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, ngày 31 tháng 12 và mùng 1 tháng 1. Ông Wang Bo, giám đốc bộ phận an ninh của bảo tàng cho biết, số du khách mỗi ngày được giới hạn ở mức 30.000 người vì lý do an toàn. Ông nói thêm, 30.000 vé mở bán trực tuyến cho ngày đầu năm mới đã được đặt hết rất nhanh chóng khi các quy định hạn chế Covid-19 đã nới lỏng và giao thông phục hồi. Để tăng thêm không khí lễ hội, cửa hàng quà tặng của Bảo tàng Cố Cung không chỉ trưng bày lịch 2023 hay bình cọ để viết thư pháp, mà còn giới thiệu các con tem đặc biệt hướng tới kỷ niệm năm con thỏ ở Trung Quốc trong dịp Tết âm lịch sắp tới. Bên cạnh Bảo tàng Cố Cung, nhiều người dân và du khách ở Bắc Kinh còn đến thăm khu vực lịch sử Thập Sát Hải, nơi lưu giữ nét văn hóa truyền thống, kết hợp hài hòa với nhịp sống hiện đại. Khung cảnh mùa đông ở Thập Sát Hải đẹp như tranh vẽ và mọi người cũng có thể chơi trượt băng ở đây nếu thời tiết cho phép.
Ông Li Wei, giám đốc giám sát an toàn của sân trượt băng ở Thập Sát Hải cho biết, các nhân viên luôn kiểm tra độ dày của băng 3 lần mỗi ngày. Băng phải dày hơn 15 cm để đảm bảo an toàn. Chia sẻ với CCTV, người dân Bắc Kinh bày tỏ hân hoan khi có thể đón năm mới giữa phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp. Một cư dân cho biết, lâu lắm rồi chúng tôi không được vui chơi như thế này. Tôi muốn cho con gái ra ngoài chơi vì cảm thấy dịch Covid-19 đã thuyên giảm. Một người khác lại chia sẻ, tôi cảm thấy rất vui, đây là lần đầu tiên tôi chơi trượt băng. Theo CCTV, giới chức y tế Trung Quốc hồi đầu tuần cho biết, Bắc Kinh đã qua giai đoạn đỉnh dịch. Ở ngoại ô thủ đô, lễ hội ở đền chùa hay các sự kiện đón tuyết rơi thu hút đông đảo du khách. Nhiều người chia sẻ họ muốn tạm rời xa cuộc sống đô thị bận rộn hàng ngày. Tại cổ Bắc Thủy Trấn thuộc khu ngoại thành Mật Vân phía đông bắc thủ đô, các phòng khách sạn và homestay được phủ kín tới 90% vào đêm giao thừa. Khi màn đêm buông xuống, mọi người thả những chiếc đèn lồng khổng minh và drone với nhiều màu sắc và hình dạng khác nhau thắp sáng bầu trời trong dịp năm mới. Trong khi đó, quận Diên Khánh, nơi diễn ra một số nội dung thi đấu của Thế vận hội Bắc Kinh 2022, cũng tưng bừng quảng bá các sự kiện băng tuyết thú vị, thu hút những ai yêu thích các môn thể thao mùa đông. Tại Ý, vào hôm 1 tháng 1, một số ít người dân ở thành phố Rome đã lặn xuống sông Tiber bất chấp thời tiết buốt giá của mùa đông để chào đón năm mới. Được biết, lặn sông Tiber đã là hoạt động thường niên được tổ chức lần đầu tiên vào năm 1946. Năm nay có 4 thợ lặn tham gia, họ thực hiện cú nhảy xuống sông Tiber ở cầu Cavo của trung tâm thủ đô Ý. Thợ lặn kỳ cựu Maurizio Panmuli được biết đến với cái tên Mr. OK là một trong 4 thợ lặn tham gia. Màn biểu diễn của ông nhận được nhiều lời tán dương của người xem. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.